Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh. Tiện chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh. Tiện chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom to thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai qian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. Oh, Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，上弥各位上智士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ và từ thiện hoa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right. Welcome everyone. Today is June the 2nd. We are in Rosemead, in California, discussing the Vajra Sutra. You should turn to slide number 552. And this is, as we started last weekend to talk about, to mention that this is the second half of Vajra Sutra. Okay, so routine getting translation. That's very good. How is everyone tonight?
Quý vị tối hôm nay ra sao? Okay, a couple of things. This is the beginning of the first day of the second week of Chan, of the Chanchi, the summer Chanchi 2013. Đây là ngày thứ nhất của cái thiền thất tuần thứ nhì của hè năm 2013. And I started by, I wanted to start by saying that it has been very hard for a lot of us. Nó rất có người tu rất là tinh tấn. People have been working vigorously. And I started at lunch by mentioning that a few people I noticed have entered Samadhi so quickly within days. You can see that on the Facebook or on our websites. I wrote a small report to tell everyone about that. Thì thầy có báo cáo cho tất cả mọi người biết trên Facebook hoặc trên cái bảng đó. Có một cái mấy người ta mới tu sơ hôm mà đã đắc được sơ thiền. And this is most remarkable because it never happened before. Tại vì mấy năm trước chưa bao giờ xảy ra. For example, Tăng Ngang here from Chicago, and within a few days of the first week, he entered first dhyana as well. He told me that it felt so good that he wanted to cry. Okay. Như bác Tăng Ngang đây từ Chicago đến tu với chúng ta thì tuần rồi cũng ngồi trong vài ngày bác nhập được cái sơ thiền ngay lập tức. Sau khi tu thiền vài năm mà chưa được biết sơ thiền là cái gì. Mà nhập một cái thì sung sướng đến cái độ mà bác nói bác muốn khóc luôn. So it is most remarkable that we have such responses. For example, there is a Mexican lady who came less than a week ago. She could barely sit down at all on the floor. Cô mẹ tí cơ, cô ngồi xếp bằng cái xếp chân cái sàn nhà thôi. She cannot even do half lotus. Ngồi bán già cũng không được nữa. And she could only keep up with about 1/3 of the sits. And she would, most of the sits she would stretch her legs. Most of the sits anyway. Mấy cô này là cô cố gắng theo như đều mỗi lần theo được 1/3 của một cái buổi ngồi thôi. Mà mỗi lần như vậy để duỗi chân ra chứ còn không thể ngồi lâu được. And the only instruction I gave her, because she read the Chan handbook, cô này cô đọc cái sách Cẩm nang thiền, and và thầy dạy cô thêm một chiêu, and said for the Chan chi, all I want you to do is to try your best, to try until you get tired. Thì thầy dạy cô này là cái thầy thiền thất này, cô chỉ cần cố gắng hết sức thôi. Khi nào mà mệt có chịu không nổi thì ngừng lại, nghỉ. And lo and behold, she entered first dhyana. This morning she reported to me over lunch. Ngày hôm nay trong buổi trưa, she approached me and she said, "Can I tell you something?" I said, "Yeah, what?" And she says, "I feel so good." Cô nói cô rất là sung sướng. And I said, "What happened?" And he says, "My head is like a stone." Cô nói là cái đầu con nó giống như là cục đá vậy. I said, "Wait, I didn't want to make fun of her, but I could have said, you know, in your country, Mexico and my country, the stones are similar. The stones are heavy and dense. You mean your head is light and clear? Is that right?" And she says, "Yes, it is true. There's nothing there." So I talked to her a few days ago, 5-6 days ago, and she said she was unhappy. She's worried, and she has a lot of things in her mind. And after a few days, she cleared them up through entering the first dhyana. So she's smiling from ear to ear. So that's a good thing. It's a good thing to see. Cô này tới với thầy, mấy ngày trước cô than là cô phiền não nhiều quá, cô chịu không nổi, cô nghĩ cô phải cần thiền để mà cô lấy lại cái thăng bằng. Thì cô đọc cuốn sách Cẩm nang thiền của mình,
Xong thầy chỉ khuyên cổ là con cố gắng con theo được bao nhiêu tốt bấy nhiêu, đừng có lo, đừng lo nghĩ gì hết. Thì mỗi ngày cô cực khổ, cô theo ngồi theo mà chân nó đau lắm. Ngồi khoảng chừng 1/3 của cái bữa ngồi là cô bung chân ra, 10 phút 15 phút là cô bung chân ra lập tức. Bữa nào cũng vậy đó. Đều cô cứ cày, bữa nào cô cũng cày khoảng chừng 1/3 của cái buổi ngồi của chúng ta. Và như vậy mà bữa như cô nhập được sơ thiền, cái chuyện rất là hy hữu thưa quý vị, không có dễ đâu. When I first started to meditate, I wanted desperately to enter first dhyana myself. I read all the books. I tried everything I could. From my various suggestions in all the books. When I read the meditation books, it's all geared towards what do I need to do to enter first dhyana. That was my search. Thầy nghiên cứu là tất cả là sách mà đọc, sách thiền thầy nghiên cứu làm cách nào để nhập được sơ thiền. And I tried everything, and nothing worked. For over 2 years, and I finally entered dhyana, first dhyana later. So for people to come and enter first dhyana in a few days, when this fast is just amazing. Questions or comments? It is very good. And also, the other thing is that last night, I don't know if people noticed, but starting at around 11 o'clock, our neighbors started playing mariachi and rap music in particular. Very, very loud. And it lasted until 2 a.m. non-stop. Tối hôm qua, không biết quý vị có để ý không? Là cái người láng giềng của mình bắt đầu chơi nhạc. Cái phía mà chơi nhạc rồi họ nhạc rất là ồn ào cho tới 2 giờ sáng liên tục. And the year before, when that happened, mấy năm trước khi mà có chuyện xảy ra như vậy, a lot of people would stand up, they got afflicted, they stood up and they left. They said, I'm not meditating under these conditions. Mấy năm trước có chuyện tương tự nó xảy ra như vậy. Thì có một vài người ta đứng dậy rất là phiền não, nói ồn quá, làm sao tôi thiền được, bỏ đi ngủ. So they left early to go to bed. Okay? If they did it this year, it's still so loud. I could listen, I could hear the music until 2 a.m. non-stop. Rap music, some kind of nonsense rap music from those foul languages. I could recognize many foul words as well. Thầy nghe mấy chữ tục tằng nó tới 2 giờ sáng, nghe rõ ràng. And this year, no one complained. Năm nay không có ai than phiền. And amazingly, everyone put up with it without saying anything. That is patience. I admit to you, I wanted to go over there and say, hey, could you tone it down a little bit? But I said, if I did that, I'd lose. I want to see who's going to do it first. I was hoping Roberta, because she's a little bit closer than we are. Thì ra quý vị biết không, cả đêm nhà thầy cứ đắn đo thấy mình có nên qua thì mình nói một tiếng không, tại vì người ta phải cần ngủ chứ, mình không ngủ sao mình chịu đựng nổi, mà sao mình ngồi thiền nổi. See, without rest at night, how can we continue to meditate today? So I said maybe I should make a move and go over there and ask them to just lower the volume a little bit. But I said if I did that, then I'd lose because I'd be the first one to break down. I wanted to see who's going to be the first one to break down. Để thầy cứ thắc mắc là thầy nói là nếu mà làm như vậy thì mình sẽ người đầu tiên bị thua. Thầy muốn coi thử ai là người đầu tiên mà chịu cũng nổi nữa. Thầy nghĩ chắc là bà Roberta sẽ bị thua, nhưng mà bà không có chịu thua nữa. So you hung in there. That's very good, Roberta. You passed the test. They stopped by themselves at 2 a.m. And they resume, of course, today.
Everything is a test. See what you're going to do. We need to endure everything. Thành ra cái thiền thất này, tất cả mọi sự đều là thử thách đấy. Bởi vì bất cứ chuyện gì xảy ra, mình cái kiên nhẫn, mình chịu đựng. Okay? I thought quite often, I thought I go over there and say, tone down, we're trying to cultivate here. I'm sure they have no problems with it. They're very good. They're very understanding. These people are not mean people. But I decided not to do anything because I wanted to endure it myself. Okay. Thầy tính lên rất nhiều lần, thầy muốn qua kia bỏ nhỏ, họ nói thôi mà làm nhỏ bằng nhỏ dùm tí, chúng tôi đang tu. Nhưng đều cuối cùng thầy nói kệ, thôi mình tập nhận đi, nhận cái âm thanh đi. Alright, anyone has a problem? So you feel free. You don't have to follow suit. You can feel free to go over there and complain anytime. But I won't be that person. Okay, thầy nói ai cũng có quyền qua đó than phiền và nói hòa vật nhỏ lại, nhưng đều thầy không phải là người sẽ làm như vậy đâu. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes? All right. It is wonderful to be able to have this kind of environment where we can concentrate on doing meditation alone, doing chant alone. Cái cơ hội mà chúng ta có để mà chú tâm mà tu cái thiền này rất là hiếm có. I've been learning a lot too the past week. Tuần vừa rồi thầy bắt đầu hiểu thêm một tí xíu về cái thiền. And every time you do chan chi, you understand a little bit more. Mỗi lần làm, tham gia một cái thiền thất như vậy, cái vị hiểu thêm một tí. Every week, you learn a little bit more. Mỗi tuần cực khổ. The more hard work you put into it, the more you get out of it. Càng cực chịu khổ chừng nào thì vì càng có đắc được nhiều chừng đấy. Okay? All right. As per tradition, we still want to discuss the Vajra Sutra tonight. And tối nay như thường lệ, mình muốn giảng cái kinh Kim Cang một tí. Last week we started explaining Vajra Sutra, but since the first night of the Chanchi, so we got sidetracked and explained more about meditation than the Vajra Sutra principles. Tuần trước chúng ta cũng đỡ cái tấm 552 này, nhưng đều tại vì đêm thiền thất đầu tiên, thành ra nhiều người hỏi về cái thiền, thành ra cũng không có cơ hội mà giảng kinh này nhiều. To recapitulate, the first part of the sutra, Vajra Sutra, is designed to reveal the truth, to confuse people. And that's why the Buddha says, it's not the way you think it is. So the word "not" is often used. Cái phần đầu của cái kinh Kim Cang này thì Đức Phật dùng cái giáo lý kinh Kim Cang để mà giảng cho những cái người mê muội. Ta thấy rằng cái sự thật nó không phải như họ tưởng đâu. Thành vậy Ngài dùng cái chữ phi, vì không phải, nó rất là nhiều lần. Okay? Because we are all upside down, confused people upside down. Tại cái người phàm phu đó, người ta điên đảo. What is upside down? Upside down comes from điên đảo. Cái điên đảo có từ chữ Hoa, nó có hai nghĩa. It has two parts. One is điên. Phần thứ nhất là điên. What does điên mean? Thần điên. What is điên ý思?失去理智á. Cái điên á, theo người chữ Hoa nghĩa là cái người này mất cái lý trí rồi. He lost his mind, lost his wisdom. He doesn't know better. Không biết gì hết á. He doesn't know at all, and yet he believes he knows. That's what điên means. You talk to a crazy person. Quý vị nói chuyện một cái người điên á, thì what happens? He's so convinced he knows what he's talking about, and yet he's so wrong. Sounds familiar?
Ever talked to a crazy man before? Huh? That's what they do. They're so convinced they know what they're talking about, and yet they're so wrong. There's no way to make them believe otherwise. Người điên là vậy đó. Người điên là cái người mà họ hoàn toàn tin tưởng là họ biết cái sự thật, họ biết họ đang nói về cái gì, mà mình có cách nào mà thuyết phục họ là họ đang lầm được hết. Không thể nào thuyết phục họ được. It's impossible. Okay? Đạo. The second word is đạo. Cái chữ thứ nhì, chữ đạo, means upside down. Okay? It's you hanging upside down. Đạo có nghĩa là mình đang treo ngược lại. What happens when you hang upside down? You see things upside down. Mình nhìn treo ngược lại như vậy, cái gì mình thấy nó đều ngược lại hết. So exactly what the situation is. Whatever a điên đạo person sees, first of all, it's not true. Exactly the opposite of what he sees. Tại cái chữ điên đạo nó hay dễ sợ lắm. Có nghĩa thứ nhất, cái người này điên, người ta không có thấy được cái sự thật, thấy sai lầm. Mà cái sai lầm đó, chữ đạo có nghĩa là cái sai lầm của họ rất rõ ràng. Sai lầm của họ có nghĩa là họ nhìn ngược lại. Họ không thấy được cái gì mà họ thấy nó đều ngược lại hết. Is that clear? Okay, so all you have to do to listen to these upside down people is do the opposite that person says. That's what the truth is. If they're definitely upside down. Thành ra khi quý vị gặp cái người điên đạo thì quý vị muốn biết sự thật á, là chỉ làm ngược lại cái lời nói của người ta, là cái đó là sự thật. Exactly what the Buddha is saying. Ordinary people are upside down because they see just the exact opposite of the truth. Okay? The truth lies in the exact opposite of what they believe in. Thành ra Đức Phật mới nói rằng, Ngài dạy rằng cái người phàm phu như quý vị đó là có cái tri kiến nó điên đảo, bởi vậy cái vị sai lầm thành cái sự thật nó ở ngược lại cái sự hiểu biết của quý vị. It's the exact opposite. All you have to do is negate it. That's why they're not. Bởi vậy, quý vị muốn biết sự thật á, dùng cái chữ phi. Okay? Đó là sự thật. Whatever John says, for example, is exactly opposite is the truth. Ví dụ, cái ông nha sĩ mà ông nói cái gì đó, cái đó đều sai hết. Quý vị muốn nhìn sự thật là chỉ nói ngược lại là đúng. Yes, John. John has a comment now. Absolutely. I stand correct. Okay? Is it clear? This is the Buddha's wisdom right here. It is so beautiful the way he explains things to people. This is a beautiful summary of the first half of the sutra. Tại đây là cái tấm 552 là một cái nó tóm lại cái ý nghĩa của phần kinh đầu, nó rất là gọn vẹn, đó là chỉ nó ngược ra thôi. Nó đi ngược lại tất cả những cái tri kiến của cái người phàm phu. So the truth is exactly opposite of confused people's beliefs. Okay? For example, ví dụ, can you give some examples, Ginny, of a normal truth to you? Yes? Yes. Eat 3 meals a day. You need to eat 3 meals a day. You don't. Mình phải ăn 3 bữa. Không cần. Okay? Love is wonderful. Tình yêu là quan trọng nhất. Sounds familiar? Right? Love. Seek love. Seek liberty. Seek happiness. Mình có nên truy cầu cái tình yêu, mình truy cầu cái tự do, mình truy cầu cái hạnh phúc. All wrong.
Okay? It's all upside down. Tất cả những cái tư tưởng đó đều là điên đảo hết. Think about it. Okay? Sounds familiar? You see, all the beliefs that you've been working all your lives at developing and validating are upside down. Nói cách khác, những cái tư tưởng, see now Tex is in shock. I said, my God. Nói cách khác, những cái tư tưởng, những cái quan niệm, những cái hiểu biết, tri kiến cái gì mà đã phát triển ra cả cuộc đời mình, nó đều là điên đảo hết. Okay? So, the Buddha says, it is not the way you really believe. The truth is not what you believe it is. Nên Đức Phật mới nói rằng cái sự thật nó không phải như quý vị tưởng đâu. Okay? It's because, why is that? What is the basis of the fact that your beliefs are erroneous, are upside down? Cái lý do gì mà nó khiến cho cái tri kiến của chúng ta nó bị điên đảo? What is it? Does anyone know what proof is it in Buddhism that is the case? Trong Phật giáo có cái gì mà chứng minh rằng cái đó là thật, cái đó là đúng, cái đó là chúng ta bị điên đảo? What is it in Buddhism that proves that? I'm testing your Buddhist knowledge now. Thầy đang thử cái sự hiểu biết về Phật giáo quý vị. Yes, John. What is it? What principle says that you are upside down? Greed, lòng tham. Yes, Vicky. What else? What proves that it's not the way it is? Suffering, khổ. Yes, anyone else? Tex, Mr. Texan. It's nothing. Tex is in shock. I just shocked him by his Tibetan connection. Now I'm just shocked him by he's confused. He's upside down as well. There's so much he can take. Yes, young man. We had a Skype response. Yes. It said, false thinking and suffering. False thinking and suffering. Vọng tưởng và cái khổ. Okay, yes, Trần Tinh, Mr. Externalist. Cái người ngoài đạo. Because another place I had something unhappy with people criticizing me. All of a sudden this idea jumped up, and I didn't know I followed that. That's suffering. Yes, okay, very good. False thinking and suffering, vọng tưởng và khổ sở. Okay, what else? Đó. Câu hỏi là tại sao tất cả nó đều là điên đảo? Cái nhìn của mình, của ai cũng đều điên đảo. Cái nhìn của con là điên đảo. Phật nói thẳng bằng. He says his body is healthy and should be cherished. Okay, that's upside down. Yes, Anna, why? What proof do we have? It says that our beliefs is wrong. Superior ignorance. Yes, it's adding to John's greed. Yes? Anyone else? Yes. After breathe a little bit fiberglass, I had this sort of time worry about this, right? Until I realized the body will eventually heal. It rejects it. It's not a big deal. Okay. The worst is that you die, and then we bury you. What's the big deal? Eventually you die. This will give away and it will leave. Okay. Anyone else? What proof do you have that you're upside down? What proof did the Buddha say that shows you upside down? Attachments. Huh? Attachments. Yes. Why are attachments making us upside down? Tại sao
Cái chấp trước nó khiến chúng ta làm điên đảo, làm chúng ta điên đảo. Why is that? Because there is no, because with attachments, there is no way that we can transcend or get wisdom. Close, yes. Tại vì mình mà khi mà có chấp trước thì mình khó mà thấy được cái có được trí huệ. Anyone else? Yes. Precisely. Hang on. You got anything? You got a flower. What is this? What is this? You making demands now, Ginny? That's upside down. So upside down. I'm so shocked. Here's what happens. The nature of your ego is that it attaches to things and distorts things so that it is the way it believes, it wants to believe. That's why it's upside down. Cái bản tính của cái bản ngã chúng ta nó chấp trước vào. Mà cứ nó chấp trước vào cái gì thì nó bắt đầu nó méo mó cái sự thật, cái sự kiện để từ chứng minh cho nó là nó đúng. The nature of the ego is that it has to be right. Cái bản ngã chúng ta nó phải đúng. Is that right, Janice? The ego is that you are so convinced you're right. Cái bản ngã mình bao giờ nó cũng tin là mình đúng hết. Okay? Do you agree or disagree? Huh? You're so convinced you're right? That's your ego right there. Ask John. See? Cái bản ngã chúng ta cái đặc tính của bản ngã là khi là tin, hoàn toàn tin là mình đúng. Okay? Because it is so attached to being right, it is so convinced it's right. So what does it do? It distorts things to justify that it's right, to demonstrate it's right. So everything you see through the lens of the ego is distorted to meet his needs to be right. Thành ra tất cả những cái gì mà quý vị nhìn qua cái nhãn quan của cái bản ngã chúng ta đó, nó đều bị cái bản ngã nó méo mó hết để nó chứng minh là nó đúng. So as long as you have an ego, it will distort things. Thành nếu như quý vị còn có cái bản ngã đó, nó tự động nó méo mó cái sự thật to serve himself, để mà tự phục vụ lại cái nhu cầu của mình. The master is so wise, and yet she says, he's so wrong. I know the master is wrong. See, that's the ego right there. There's no telling her otherwise. Một cái người đệ tử nói ông thầy này là hoàn toàn sai lầm, mặc dù ông thầy rất là đúng, ông thầy có nhiều trí huệ lắm. Mà người đệ tử nhất định tin là ông thầy mình sai. Tại sao vậy? Tại vì cái bản ngã mình nói ông thầy mình không cách nào mà đúng, mình mới đúng. Nó dễ sợ như vậy. This is the nature of the ego. It suppresses everyone. Buddha or non-Buddha makes no difference. Đối với bản ngã đó, Phật là Bồ Tát nó chả ăn nhầm gì hết. Mình vẫn là đúng như thế. You always right. Yes. Can we survive without an ego? Can we survive without an ego? Mình có thể tồn tại nếu không có bản ngã là không? Can we? Huh? Yes or no? Yes. How can you survive without? We call that person Buddha. Người đó là Phật. Not necessarily. You can call that person an arhat as well. Arhat has no egos. Hoặc là A-la-hán. Tại A-la-hán cũng còn cái bản ngã nữa. The arhat is the first level where the ego is destroyed. A-la-hán là cái trình độ đầu tiên của trí huệ mà cái bản ngã nó bị dẹp xuống, nó bị chà đạp xuống. Yes. Is there still some sense in which
even these arhats or enlightened sages, I mean, they still have to use an ego as a way of interacting with the rest of us and with the world. On some level, is that the case? Yes. I cannot reveal to you the state of the ego, the arhats, and the bodhisattvas, and so on, because they're secret. But they still have ego? I can't reveal that. I just said that, Anna. I'm sorry. I couldn't stop any of you. You guys will distort anything just to get what you want. I just said so. I cannot reveal it. I say, No, but I know that, well, correct me if I'm wrong, because I'm probably wrong. Artists have a little bit of problems with getting to correct themselves there. I'm not touching it. Okay. Okay? Any other questions? Câu hỏi là về chưa? Khi bản ngã của A-la-hán Bồ Tát ra sao? Thầy nói là cái đó là cái bí mật của họ. Thầy không thể nào tiết lộ cho quý vị được. Hỏi cũng vô ích thôi. Chừng nào tới đó quý vị sẽ thấy. When you get there, you know what it is. It's not for me to talk about it. Okay? Anyone else? So can we survive that? Can we survive the ego? Still the question remains unanswered. Mình có thể tồn tại nếu không có bản ngã là không? Yes or no? Yes? No, we can't. No, we can't. We all need love and wealth. Yes. Yes. So when you make the statement, can we survive without the ego? Without the ego, we does not exist, nor I exist. So the question is, without the ego, there is no I. I can put it this way for you. Thầy giảng cái này cho quý vị yên tâm. This is to reassure you. Let me see if I can reassure you. Okay. The ego has two aspects. Bản ngã nó có hai cái khía cạnh. Inside looking out and outside looking in. Bản ngã nó từ phía trong nhìn ra hoặc từ phía ngoài nhìn vào. So what question is the question is about? Is she asking about the ego from outside looking in or inside looking out? Thầy hỏi cho nó rõ ràng. Câu hỏi đó muốn cái ngã nó còn tồn tại đó là cái ngã nào? Cái ngã từ trong nhìn ra ngoài hay là ngoài nhìn vào trong? Does that answer your question now? Nhiều quý vị thấy không? You see the cleverness of the answer? How? Thank you, thanks. Let's hear John's enlightened answer. But I'm wrong. You're wrong. Precisely. If it's inside looking out and there is no ego, it's gone. But somebody else looking in sees something. So it's different. Even if you're very good. Even if inside of you there's no ego. Okay? The inside of you is an arhat. Phía trong quý vị là một vị A-la-hán. Nếu phía ngoài, but outside there's John looking at you. That hurts. That's precisely the text point. The text is laughing at it because it says, when you look at it, then what do you see? An ego. Because your ego is projecting himself on this guy. So, does it answer your question? Even though the arhat has no more ego, but you projecting your ego on him. So therefore, there's still an ego. The world still exists. Isn't it wonderful? You like it, huh? It's reassuring. Folks, please, don't worry. Buddhism
is not intent on destroying your world, Anna. Okay? Vì thấy không? Người A-la-hán nó không còn bản ngã nữa. Cái ngã đó là không rồi. Nhưng điều quý vị lúc mà nhìn vào người A-la-hán, quý vị còn cái bản ngã, thì quý vị nhìn với cái bản ngã, quý vị thấy một cái bản ngã khác. Nhớ không? Cái chữ điên đảo không có bản ngã mà nhìn nó bản ngã. Thành ra cái thế giới nó vẫn còn bản ngã như thường. So there's always, the answer is always in ego as long as there are confused people. Thành ra thế giới nó vẫn còn tồn tại luôn luôn vẫn có một cái người còn bản ngã như thường. No, I'm not revealing as much as you think. You cannot catch me there because you're upside down. Remember? You're projecting only. You got it? Okay? Is that clear? It's very reassuring. The world goes on as we know, as Garp knows it. Nice. Private joke. English literature joke. Okay? And cái thế giới nó vẫn còn tồn tại. Mặc dù quý vị tu không tu nó vẫn còn tồn tại như thường. All right. And does it help you understand the nature of the ego? Okay, so since it is the ego is constantly distorting the facts. So the only way for us to communicate it to you is say, hey, it's not as what you think. Therefore, it's not what it is. Trust me. Okay? It's not that serious. It's not that bad. It's not that great. It's not that wonderful. The pain that you experience during a Chanchi is not a big deal. Now you're upside Thì thầy mới nói, thầy mới giảng nghĩa là bởi vì Đức Phật mà thấy những người điên đảo như vậy, Đức Phật dạy bằng cách nào? Đức Phật nói là ví dụ cái chữ không, chữ phi, nghĩa là cái cách nhìn quý vị nó bị sai lầm, tại cái nhìn quý vị bị điên đảo. Nó không phải là sung sướng đâu, không phải là tự tại đâu, không phải là hạnh phúc đâu. Nhất thầy đùa nhất là cái đau chân của quý vị trong lúc cái thiền thất này, nó không có gì dễ sợ đâu. Một người lập tức chụp và nói là rõ ràng thầy là điên đảo, chứ chúng con đâu có điên đảo đâu. See, I rest my case. That John is so upside down. There's no telling him. Who has the last laugh? No one's laughing. You guys are all into it together. Okay? Got it? So the Buddha is very clever. He says, it's not what you think. Okay? And you have to trust me. It's not the way it is. So in order for you to understand it's not the way it is, you have to do it this way for you to see. Thành ra Đức Phật dạy ra sao? Ngài nói là nó không phải như quý vị tưởng tượng đâu. Quý vị muốn thấy sự thật là quý vị phải làm theo tôi cách tôi làm, tôi chỉ này, thì sẽ thấy được cái sự thật. Okay, there's a way for you to undo all these attachments. All you have to do is drop these attachments. Quý vị chỉ cần thả những cái chấp trước, tự động nó sẽ thấy được. Then you can see, when you have no more attachments, you can see the truth. Khi quý vị không còn chấp trước nữa, quý vị thấy được sự thật. Tại sao? Why is that? Because if you have no more attachments, you no longer are distorting the facts. There's no more need for you to distort the facts. Và khi quý vị không còn chấp trước nữa thì quý vị không cần phải méo mó sự thật nữa. You see that? So, the practice of Buddhism is about undoing your attachments. Nên cái Phật giáo mình là chủ trương quý vị chỉ cần chặt những cái chấp trước thôi.
That's all. That's all you do. You don't say, how is it going to happen? It's irrelevant. You just, as you undo these layers upon layers of attachments that accrue over lifetime after lifetime. Every single lifetime, you build up another layer of attachment. Mỗi cái kiếp của quý vị là quý vị xây thêm một cái lớp của chấp trước nữa. Okay? This is why exactly, folks, the Buddhas and Bodhisattvas spends millions of lifetimes undoing one layer at a time. You understand that now? Quý vị thấy không? Quý vị thấy? Bởi vì vậy, bây giờ quý vị mới hiểu tại sao những cái chuyện trong Phật giáo mình đều nói là Phật Bồ Tát á, là bỏ đời đời kiếp kiếp để mà gạt bỏ từng lớp của cái chấp trước đó. It's very difficult to undo these layers upon layers of attachments. It's been accruing since beginningless time. It's that difficult. It's not easy at all. Okay? Yes. Làm sao nhận được cái chấp trước của mình? Yes. Cái mình thích. Okay? Những cái mình thích. How about he asks text? Sex will immediately disagree. He says, nah. It's what you don't like either. See that? It's what you don't like are your attachment as well. We agree on that text? It's ludicrous. That's an attachment. Is that clear? Someone says something because he likes to say those things. That's an attachment. For you to disagree with is an attachment of the. Isn't that clear? That's a full world right there. Liking and disliking are all attachments. Isn't that amazing? Vì thấy không? Thích cũng là một cái chấp trước. Không thích cũng là một cái chấp trước. Không chạy đâu được hết. So, how do you recognize it? Everything you do is an attachment. It's that simple. Tất cả cái việc làm cái gì đều là chấp trước hết. Everything. Yeah, very simple. So what to do? You come to the temple, participate in chanchi, and you do exactly opposite of that. Khi về tới chùa tu, quý làm ngược lại những cái chuyện đó. Okay? Every day we pursue after your attachment. You build up your attachment. You go to the chanchi, you unravel these attachments. Okay? Does it make sense? Quý vị đồng ý không? Yes. Are attachments also what you believe in yourself, or you've been taught to believe them? Those are also attachments. What do you think? Mình được dạy, được khuyến khích là chúng ta nên tự tin. Cái đó là một cái loại chấp trước hay là không? Hả? If you attach to it, then it's an attachment. Right? Agree? Okay. Anything else? Yes. Well, then how do you determine what is real and false thinking? Sao phân biệt được sự thật với là cái vọng tưởng? Yes? How do you distinguish it? Yes. False thinking is false. Vọng tưởng là sai. Một tư tưởng. There's something upside down about that, but I'm not sure where it is. I'm still pondering. Yeah, because John is upside down, so whatever he says is upside down. So I'm trying to figure out which part is upside down. That's why I can't comment on anything.
What is that called? Prejudice. Yeah, prejudice. Yes. How to distinguish false thinking? Yes. The first step to distinguish is realizing. So you know that I realize the false thinking. Right? That's the first step. But what is your real life that is made of false thinking? Then cease. And then what? Anna says, so you realize, and then what? Stop. And then what? Huh? Stop it. Don't continue. Don't continue. Okay? What if, while you're in your cultivating, you get a thought, and it challenges you? How do you know it's false? It's a thought by definition, it must be false. You don't have to think about it. Just follow what your teacher said. That's how you need to find Vajra. That's correct. See, that's why I've been biting my tongue because what he's been saying is correct. That's why I cannot find anything upside down about it. It bothers the heck out of me. It's correct. Because real life is a delusion, is it? What he's saying is correct. Any thought is false. So the cultivation is that when a thought arises, don't follow it because it's false. You're wasting energy chasing after the false. For example, give me an example. Bởi vậy, cái câu hỏi trả lời rất là đúng mà thầy suy nghĩ hoài không biết cái chỗ điên thấy điên đạo với câu trả lời ông là chỗ nào, thầy nghĩ hoài nghĩ không ra là chị thua. Thầy nói là tất cả cái vọng tưởng, tất cả cái tư tưởng nó đều là vọng tưởng. Một cái tư tưởng là một cái vọng tưởng, tức là nó sai, có nghĩa là nó khởi lên thì mình không cần phải theo nó, chỉ làm như vậy thôi. Ok? Yeah. Nó khởi lên mình theo thôi. Questions or comments? See, it bothers Vicky because Vicky wants to know what's right and wrong. That's what she says. Her attachment, her upside down part, is he says there must be something right and wrong. Am I correct? That's the premise. Right? Do you understand her dilemma here? He says, so how do you know what's right and wrong? Cái vấn đề là cái câu hỏi là ý câu hỏi là làm sao tôi nhận được cái đúng với cái sai. Right? How do you recognize it's right or wrong? Okay? You have no compassion whatsoever in your answers. Cái cách quý vị trả lời đó không thiếu cái lòng từ bi. You don't feel the pain in she's experiencing. How do I know it's right and wrong? If it's really the truth and the false, then how do I recognize it? Yes? For the time being, we have to listen to our master, take our precepts. Those are the guides until we learn equanimity. We be our rulers. Yeah. Là giữ giới. Yes, that's one way. Yes. Anyone else? How do you know? How do you know? You don't know, right? You don't know. You don't know. Ginny says there's no way to know. It's just like you can be like Ginny giving up on life. I don't know. I don't care. It's hopeless. It's hopeless. Whatever I do is wrong, right? So what's the point? It's so depressing. What are you going to do? Làm sao? Làm sao bây giờ? Nếu như mình nói bất cứ mình làm cái gì đều sai thì mình làm cái gì bây giờ? Good. Không phải là chán đời không? Chán trường không? Yes?
I'm depressed too. I don't know what to say anymore. You guys are making me so depressed. That's what happens when you hang around with upside down people. 老师，我觉得整天强调真，也强调假，那就是指什么？这个真，那个假，那个假，那个真，那是指说是什么？是因为你需要休息，我告诉你，你需要休息，因为是你不认识真实的，所以他问我怎么认识是真是假的，什么是真，什么是假的？那有真就有假，有假就有真。啊这个也是。Now we're getting somewhere. All you have to do. She says that in Chinese, this is why the Chinese are so wise. At least female Chinese, not male Chinese. She says, if there's false, there's true. Nếu có thật thì có giả thì có thật. You get the cleverness of that? Thấy nó hay không? Any smart aleck comments? Yes? You see the beauty of that? Wherever there is the false, there's the truth there as well. Bất cứ chỗ nào mà có cái giả thì nó có cái chân ở đó. And therefore, yes, John? And therefore, all you have to do is not to grasp at the false, then it's only the true left. Thành ra, nếu như mà quý vị không chụp vào cái giả này, thì chỉ còn lại cái chân thôi. 所以，如果你不取这个假的，那么你就有真实的，对不对？ All you have to do is not grasp at the false. That's all you have to do. Then it's the truth. Isn't that beautiful? Don't grasp. Then it's true. Nếu như quý vị mà không có chụp, nếu mà nó có giả với thật ở trong nó cùng một chỗ, thì quý vị muốn thấy sự thật là quý vị chỉ cần không chụp vào cái giả thôi là cái nó có sự thật ở trong. Yes, John. It's duality. It's a dual world. No, you don't know what that was in the Buddha's eyes. Don't talk like that. Talk about you. Okay? I caution all of you to talk when you talk precisely about what you understand. Don't try to say from the books the Buddha says so and so. That's nonsense. The words cannot possibly describe what the Buddha sees or hears or thinks. Okay? So leave it to the people who claim to understand Buddhism, who claim to understand the Buddha state. I don't. Make sense? I don't trust those people who say, the Buddha sees that, but I don't see the same thing. How do you know what the Buddha sees? Are you a Buddha? Okay? It's irrelevant what the Buddha sees. It's more important that we do what he tells us to do in order to see what he sees. Cái câu này ông nói nó là về Đức Phật thấy được cái này, tại là mình thấy nó khác Phật thì nói con phải cẩn thận, không nên nói Phật thấy này, Phật nghe cái nọ, tại cái đó là cái cảnh giới của Phật, sao con biết được, sao con mô tả được cái cảnh giới đó được. Cái mình chỉ cần biết là
Mình chỉ cần biết Đức Phật dạy mình nên làm cái gì để cuối cùng có thể thấy và nghe như Phật được mới là quan trọng. Còn cái gì mình biết, mình muốn biết cái Phật thấy gì, nghe gì, cái đó không quan trọng. Cái đó là vọng tưởng thôi. Ok? Để dành những cái lời đó cho những cái người mà họ muốn khoe khoang, mà bịp bợm, họ nói là muốn tôi hiểu cảnh giới Phật, hiểu cảnh giới Bồ Tát. Không phải chuyện của mình. Phật mới dạy mình bao giờ cái chuyện với cái chuyện đó. Phật mới nói là cảnh giới tôi như vậy. See, remember folks, the Buddha never says, I see so and so. Never. Đức Phật nhớ, Đức Phật không bao giờ nói tôi thấy được như vậy. He says, it is so and so. He never says, I see so and so. See, you added that. John added that. I see. It's no I see. Is it clear? He says, the word is like this. For you to see it, you should do this before you can see it. That's what he says. And then we add people like John and the experts in Buddhism, they say, okay, so the Buddha sees so and so. So the Buddha sees. They added all these editorial comments. And that's the beginning of being upside down. Using a Buddha. Okay? Thành ra mình không cần thêm chữ. Cái Đức Phật mà dạy chúng ta là bị chúng ta làm để mà thấy được, có được cái tri kiến của Phật, chứ không bao giờ mô tả tri kiến Phật là cái gì hết đó. The Buddha cannot possibly describe to you, by the way, what he sees or what he understands. He cannot. He cannot. Đức Phật không thể nào mô tả cho quý vị được cái mà Ngài thấy là cái gì, cái Ngài biết là cái gì. Không thể nào Ngài mô tả được. It's impossible. All he can do is that you have to do these things in order to be able to see what I see. That's all he says. Is it clear? Tất cả trong cái sách của Phật giáo Việt Nam, Phật giáo mình đó, Đức Phật không có chỗ nào Đức Phật nói là tôi thấy cái này, tôi thấy cái nọ, tôi nghe cái này, tôi nghe cái nọ. Đức Phật chỉ nói là các con mà muốn thấy cái mà Như Lai thấy, các con muốn hiểu cái Như Lai hiểu thì con phải làm như vậy mới tới được cái cảnh giới đó. Đức Phật không bao giờ mô tả cảnh giới của Ngài là cái gì hết. Cho những người phàm phu, mấy người mọt sách, mấy người bắt đầu tưởng tượng ra là cái này nọ thôi. Is that clear? There's one more aspect you recognize that helps you recognize these people, these upside down people who are interpreting the sutras. Những cái người điên đạo mới bắt đầu nói dùng cái lời nói như vậy, mô tả những cảnh giới của Phật Bồ Tát tầm bậy, nó có chuyện đó đâu. Okay? So, going back. Okay. Have some compassion. Somebody says, how do I recognize the false from the true? Thật trở về cái vấn đề những người muốn biết làm sao mình phân biệt được cái sự thật với là cái giả. Okay? Then combining the fact that John back there who says every thought is false, với cái dữ kiện là người ta mới nói đó là bất cứ tư tưởng nào đều là giả. Okay? Then what you do in cultivation is to not grasp at the false. Trong cái tu hành là mình chỉ khi mà chúng ta chỉ cần không chụp vào cái giả thôi. Meaning that every time we strike a thought, we don't follow it. Có nghĩa là mỗi khi quý vị mà có một tư tưởng nó khơi lên, là quý vị không chạy theo nó. Okay? Then what happens? No. That's Vietnamese wisdom. You hear that? Mr. Know-it-all. If you do not grasp at the thoughts that arise, khi mà quý vị không chụp vào những cái tư tưởng
that thought of anger, that thought of dislike, that thought of disapproval, all those are thoughts. You don't grasp them, what happens? They die by themselves. Don't do anything. Don't get upset. Don't get afflicted. Don't blame. Don't criticize. Don't go over there and say, calm down. Don't do anything. You see that? I was about to commit a cardinal sin. Go over there and, could you please? You see, so well justified, remember? I'm supposed to protect you and help you cultivate. So it's perfectly justifiable for me to go over there unless Roberta does it before I do. Okay? Then I would have failed, would have. Thấy không? Không được làm gì. Don't do anything. Do nothing. Then they die. The force dies. And what remains is the truth. You have to allow the force to die. It's natural death. Đấy, hiểu không? Cái vì không làm gì hết á, những cái tư tưởng là nói là mình đúng, tư tưởng nói là ông thầy sai, nói là mình chắc chắn. Mỗi tư tưởng đó nó đều là giả hết. Mà nếu cái vị không làm gì hết á, thì tự động nó sẽ chết. Khi mà những tư tưởng nó chết rồi thì sự thật nó còn lại. Không cần làm gì hết, sự thật nó đã có sẵn đó rồi. You don't have to do anything. The truth is already there. It's you, your ego, who insists on grasping at the false. Is it clear, Shanding? That's why you sit there all day. Because all these thoughts arise, what do? Nothing. Don't do anything. Bởi vậy mình ngồi thiền cả ngày để làm cái gì? Để mình thấy những cái tư tưởng nó khơi lên. Mình nhất định không làm cái gì hết. Mình tập không làm cái gì hết. Okay? Is it clear? Yes. It sounds almost like you're saying that that the whole notion of truth and falsity is kind of almost meaningless. It's just a shorthand for whether there's attachment or not attachment. One more time. It sounds like you're saying that the only thing that matters about truth and falsity is if there's attachment or not attachment. No, I didn't say that. Like you said, if there's attachment, then it's false. But if there's no attachment, then it's true. Can you say something along those lines? I didn't say that. What I spent half an hour explaining to you is what to do, what you do. I didn't explain a concept. I spend the energy and made the effort to tell you what to do to see the truth. I didn't define what is the truth, what is the non-truth, did I? You interpret it. You see, that's what intellectuals do. You listen, you go back to my tape, to the tape of the file again, the audio file again. You see that I never explain that to you that way. I only tell you what to do. Is it clear? You interpret too much. That's the fallacy of knowledge, of trying to understand. Okay? And not doing instead. You thấy không? I would tell you, I recount to you a story. Cái gì là một câu chuyện. Last week, tuần vừa rồi, there is a woman who came to do the Chan Chi for the first time
to the temple, to the Chanchi as well. Tuần vừa rồi, lần đầu tiên có một cái người đó tới cái chùa để tham dự cái thiền thất, lần đầu tiên luôn nè. And before she left, trước khi, she patiently did everything I told her to do. Ngồi hỏi nhiều và cố gắng làm những chuyện thầy dạy. Before she left, she asked me, trước khi đi, hỏi câu. She said, I've been here for almost a week now. Nói là trước con tới đây với thầy gần cái tuần rồi. Seems like you taught me nothing. Con thấy để ý rằng thầy không dạy con cái gì hết á. It seems like you only taught me to sit and cross my legs. Như thầy chỉ dạy con chỉ ngồi đó mà xếp bằng thôi. You agree or disagree? Vì đồng ý không? I taught her nothing. Is that correct? That I taught her nothing? Well, you're on my side, so you're still here. It's clear. But let's be fair. Tex, you're not here this past week. Did I teach her anything? She said, all you told me to do is cross my legs. That's it. So you taught me nothing at all. I spent 6 days here, and that's all you taught me. Oh, that's ludicrous, she says. This is, she didn't say ludicrous, but she says, I'm disappointed. I thought, the Buddha Dharma is so much more wonderful. It's a lot more than this. Spiritual penetrations! Huh? You taught her to cross her legs and sit there. Yes. Okay, so it wasn't just across her legs. But she says, is that all? Is that all? Sounds like it. Is it all Buddhism there is to all Buddhism there is to Buddhism? Yes? It sounds like that's all you taught her. That's the all. Well, I think it takes the master and it takes the disciple. It takes the student who's saying, I want to learn, and I'm here to learn. And she learned. She learned. She sat there. She sat there, and she sat there, and she, okay, I crossed my legs. Okay, very sincerely. Master said reads too, right? Folks here or she forget. Yeah. Yes. Well, from my experience last year, I came one day and I learned a lot of things from you, just for allowing me to come and sit and hear people. And then from there, I felt that I needed to come again in order to learn more about it. Yes. Even it was consistent, my availability to be able to come, I still felt that it was such an enriching experience. To be able to sit with everybody here, and especially That's why we like you too. there. I didn't know. I mean, for me to see that you were sitting with us, it was something that I never. I didn't know how this was, and I learned a lot. I was sitting with you, and John wasn't. Let's face it. So who loves you more? John even who come around and cook for us. Wait, you said when we were upside down on the love bit, so. Yes. Anyone else? Did I teach her anything? Yes. There was nothing to teach, so that was it. Không có gì để mà dạy. Yes. Anyone else? Thầy có dạy cái gì không? I think Master teach the one most important thing in Buddhism. My interpretation is that most of us is not doing, it's about the doing. Con nhớ là thầy dạy làm như cô đó là có tác vậy đó. Rồi chú ý lên cái đúng thì tự nhiên nó đau một hết đó. Mà thầy cần là cái người học sinh nó kiên nhẫn. I taught her, but she did not do and she blamed me. Thầy dạy cô không làm là cô tới cô rầy thầy. What did I tell her?
Sit and cross your legs. Right? Thầy dạy cô ngồi xếp bằng. Sounds familiar, Ginny? What did she do? What did you do? She quit. She quit. She didn't come in until she didn't, she gave up when she's too tired. She gave up to take care of the son. She come in sometimes early, sometimes late. Is it my fault? Will she come back again? Thầy dạy cô là cô ngồi, mà cô đâu có làm đâu. Cô nhiều khi đi ngủ sớm, nhiều khi là dậy trễ, nhiều khi dậy sớm, nhiều khi phải đi lo cho đứa con trai. Thầy đâu bị cô làm chuyện đó đâu. Cô đâu có làm theo lời thầy dạy đâu. Yes, Ginny. Yes, that's correct. Exactly what Jimmy just said. He says that I gave her instructions how to execute. Did she? She didn't. And you want me to continue to teach you? When you haven't done what I told you to do yet? You do exactly what I tell you to do. After you do it, then you come to me and say, Master, I did everything you told me to do. Now what next? Right? You cannot come to me and say, no, you didn't teach me anything because that's not enough. You do what I asked you to do first, then you tell me. Make sense? Thầy dạy đâu mà cô không chịu làm, cô còn đòi muốn biết thêm. Làm chưa xong ra bài, làm chưa xong còn đòi bài mới. So it's more or less the professor gives you some homework. You don't do it. You don't do it totally. You say, you have anything else for me? How can I give you a new piece of homework if you haven't done your first one yet? Nếu mình thầy cho bài làm chưa xong, sao thầy cho bài tiếp làm cái gì? It's very similar like before, like martial art training. Some people they don't follow the basic step, very simple one or very hard one. Always ask you to try to teach you more skill. Without the basic skill, doesn't work. They don't teach. That's right. You don't have the fundamentals. There's no sense in teaching you. You must like the whole stand, very basic, need the qualification next. Yeah. You have the foundation. You can't build. Okay? Không có căn bản sao mà dạy được? You understand? Không chịu làm sao mà dạy tiếp được? Cứ đòi biết thôi. Here's the sickness of the people who are so intent on learning. Knowing more. Cái người này, cái người mà chấp trước muốn biết. It sounds familiar? Each and every one of you want to know what's it about, right? What is Janshi about, what Chan is about, meditation is about, what it takes, okay? What you want to know. The only way for you to know is by doing, not by describing it. Cách duy nhất mà quý vị biết là bằng cách quý vị phải làm thôi. Làm mới biết được. Is that clear? In Buddhism, the only way for you to know is by doing, by executing the instructions. Trong Phật giáo, listen to me very carefully, Ruching. Okay? The only way for you to understand is by executing. The only way, cách duy nhất mà quý vị mà hiểu được là bằng cách phải làm theo cái lời dạy. Cách duy nhất. No other way. No other way. Because I can explain to you until I'm blue in the face, you still don't get it.
Tại vì thầy có thể nói, I can describe the state to you until the end of time. You still don't get it. Quý vị, thầy có thể mô tả cảnh giới cho quý vị tới tận thời gian là quý vị cũng thể nào hiểu được. Why is that? Why is that? Tại sao vậy? Remember, I'm talking to an upside down person. Nhớ không? Quý vị là đang còn điên đảo. Thầy nói quý vị làm cái gì? Why do I have to explain to you? You're an idiot. I mean, excuse me. It's no point to talk to an upside down person. See? That's what the Buddha says. Slide 552. It's not what you think it is. What you're seeking for knowledge is not knowledge. You understand that, John? You're seeking knowledge. It's not really knowledge at all. It's only false thinking. Quý vị không biết, cái lòng ham muốn biết đó là chỉ là một cái vọng tưởng thôi. Mà nuôi cho quý vị. If I oblige, I give you more knowledge, what am I doing? Reinforce your upside down that you're crazy. Okay? Không dạy mới là dạy. That's what you call teaching by not teaching. Mới gọi là dạy mà không dạy. Dạy qua cái không dạy. Giảng qua cái không giảng. Explaining by not explaining. Yes. Bây giờ cô mới hiểu tại sao vào trường đại học học về Phật giáo là chả học gì Phật giáo, tại vì họ chả học gì thiệt sự cái tri kiến gì chân chính đấy. Phí thì giờ đời. Okay? Now, let me explain to you a little bit more about the answer. Thầy giảng thêm cho quý vị thêm cho hiểu thêm tí nữa. How dare you tell me that I'm not teaching you? Tại sao quý vị nói là thầy không dạy con cái gì hết? My instructions are what? Ngồi thiền. I told you to cross your legs from 3 in the morning, follow schedule until midnight. Cái gì á, thầy dạy cái gì ngồi thiền, tham thiền cho tới từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm. Right? That's what this chanchi is about. Cái thiền thất là như vậy. Is that right? Is that right? Right? You spend the entire week here. Did you do that? Thứ nhất á, quý vị ở đây một tuần rồi, quý vị làm gì chưa? Quý vị được chưa? Did you do that? Quý vị làm được chưa? If you can't, that means that the instruction means that you have to find a way to do it. What makes you think I haven't taught you? Dạy rồi, dạy đây nó đủ đó. Cái lời nói là nếu làm không được, tức có nghĩa quý vị phải tìm cái cách mà làm cho được chứ. Thấy cái tế nhị không? Dạy trong không có dạy. Phải làm cho xong thì mới hiểu được cái lời dạy.
Đúng chưa? So the teaching is not in the lack of explanation, in the sense that if you cannot do it all day, follow the schedule, then you have to find a way to follow the schedule. That's how you understand the instructions. Until you can do that, you have not understood my instructions yet. How dare you tell me I didn't teach you anything? You get it? If I tell you to sit for a few hours and skip the don't stand up, I say sit or 2 or 3 sits. If I were you, I sit for 3 or 4, 5 or 6. Okay? And then you come back and say, Master, I did everything you told me to do and more. Now what? Is it clear? Don't come to me and say, Master, you're not teaching me anything. You're an idiot. Yes? What he said reminded me of some funny story a few years ago, like without having one temple in Houston. Mm-hmm. They are very open. Okay, anybody want to give a speech, teach, just sign the time, arrange the time for them to go out teach. One professor comes from mainland China, and when the stage Buddhism is put at the top of the eye, like that. Okay, finally at the time, the masters they are invited to sit like meditation. What we did here, just meditate with them. We also respected him as altogether. I heard the master told me in less than 20 minutes he simply jumped up and escaped. That's it. So he cannot stay there. Knowledge is in doing, not in talking. Knowledge is in being able to do, not how to do it. Okay? Cái sự hiểu biết là biết, có thể là biết cái cách làm, biết làm chứ không phải biết cái cách làm. Cách làm chỉ là cái tri kiến thôi. Biết làm mới là quan trọng. Is it clear? Okay? This is very common. These people are enamored with knowledge. Cái này rất là thông thường. Người ta thích muốn hiểu biết. And we should encourage, mình nên khuyến khích những cái chuyện đó. But it's not true knowledge that they're after. Họ muốn biết là biết cái false knowledge. They only want after the false knowledge. The true knowledge is able to execute. Cái tri kiến mà chân chính là mình có thể làm được. If you still can't do it, then you don't have true knowledge yet. Nếu quý vị chưa làm được, quý vị thực sự chưa hiểu. Is that clear? And that goes back to what Ginny says. You have to have a little bit of faith. Mình có cái lòng tin. Okay? You start out by saying, I trust you, but not quite. I want to see how far I can trust you. You get nowhere. Right? Okay? It's also sincerity. Phần khác là cái thành tâm. Okay? Tâm chỗ nào? Sincerity is in doing. Cái thành tâm ở cái chỗ mình làm. I heard someone mention to me, có người nói với thầy. And please don't take this wrong. Đừng hiểu lầm. Hy vọng quý vị đừng hiểu lầm thầy. Oh, time's almost up. Oh, this is fantastic. We BS, and time goes by. And I have not even talked about the sutra yet. And now Tech's going to be so upset. A waste of his time.
I wanted to know. And he didn't say anything. Only laughed. They only joked with each other. They don't care about the fact I came so far away just to learn. I'm learning nothing tonight. Gosh. Where was I? Sincerity is in doing. Cái thanh tâm ở chỗ mình làm. Because somebody said, có người nói, Master, in all sincerity, có người nói với thầy, con thật tình và nói với thầy, con muốn thú thật với thầy. In all sincerity, Master. Con thành thật mà nói cho thầy biết. I really wish I had the blessings to live a home life. Con áo ước và chi mà có đủ phước để mà xuất gia. Now listen to that. They Ngài smile. They nghe xong they cười trong bụng. I smile internally, of course. I didn't reveal anything. He'd be so offended. Tại vì nếu mà thầy cười trước mặt chắc ông sẽ giận hay sao? If you really sincerely wish you had the blessings to live a home life, nếu như mà quý vị thiệt sự mà cái ông đó mà thiệt sự mà thành thật mà muốn có đủ phước để mà xuất gia, what happens? He'd be here cooking for us doing a chanchi, sweeping the yard, helping out. Where is he? Doing important work. Lack of sincerity. It's all wishful thinking. That's a false thought. That's all that is. See? You agree or disagree? Would you like to know who that person is? No. I'm sure he goes around and tells people that. I wish I had the blessings. So I know you know who I'm talking to. You don't see any? Later. You see? The truth is that the sincerity manifests itself in being willing to do it, to drive long distance, to seek knowledge, to do something about it, to sit there and endure it. Okay? Okay? Don't sit there and tell me that I'm not sure I can trust you. Just trust me for temporarily until I'm proving otherwise. Right? Just go all out until you find out that I misled you. That's the only way for you to find out. What's your alternative? You're already upside down. What else have you got? All right. Don't look down like that. It's not mean to be a criticism. It's just to point out to you that doing would bring the fact that you're willing to do brings its own rewards. Nhắc cái vị biết làm chịu khó làm mới thấy được cái quả báo. Okay, I remember I first started by telling you that there's a young lady, who came to the temple, learned a chant, and she couldn't even sit in half lotus, and she could enter first dhyana just like that after a few days, 5 days. That's incredible. Why? Because she's sincere. She says, I can't hack it. It hurts too much. And I don't like it. But she tried. She gave her all. That's what it takes in Buddhism. You have to keep on trying.
You can't. You can't talk. Okay? All right? So shall we go back to meditation to see whether you're willing to do or talk? I'm kidding. Kidding. Okay, have a little sense of humor. Okay? All right. All right, so going back to slide 552, we try to make Tex happy here to make sure he feels worth it driving all the way out here. So the first part is if you're upside down, okay, then what you need to do is not to pursue the false. That's very important. Khi mà quý vị điên đảo đó, quý vị không nên chạy theo cái giả. That's all you have to do. Don't pursue the false. Okay, that's what the Buddha says. It's nothing there. No non-dharma. Okay, bởi vì Đức Phật mới nói phi pháp. It's not even not non-dharma. Some smart Alex says actually it's it's negated that. Also, it's a form of knowledge as well. Okay, it's not even that. Okay, mọi người nói là không phải phi pháp nữa. Thế Đức Phật cũng phải như vậy đâu nữa. Nó vẫn là tri kiến như thường. The true prajna is revealed when the truth is revealed when you undo your attachments. You let go your attachments. Cái sự thật nó sẽ hiện ra, nó lộ diện ra khi mà quý vị trừ những cái chấp trước. Okay? And until then, you only have to remember that your inside of you is something called the unchanging substance. Trước khi mà tới được thấy sự thật, quý vị chỉ cần nhớ rằng trong cái tâm quý vị nó có một cái nó bất biến. It's there already. It's called the truth over there. It's already there. It's called unchanging substance. Because the truth is unchanging. Nó gọi là bất biến là tại vì cái thể bất biến là tại vì nó là sự thật. If it's true, then it does not depend on people's opinion. It does not depend on the weather. Thành ra nếu nó thật thì nó không có ỷ lại vào cái tư tưởng, cái nghị luận, okay? Cái dư luận. It does not depend on a diploma. Không cần ỷ lại vào cái bằng cấp. Okay? That's why it's called unchanging substance. Bởi vì mới gọi là bất biến, cái thể bất biến. Because it is the pure truth. Nó bất biến, thể bất biến vì nó là cái sự chân thật. So far so good? You have it already. All right. If you do that, then you will see that unchanging substance. Nếu quý vị làm như vậy thì quý vị có thấy được cái sự thật. Just don't follow your attachments. Don't nourish it. Don't feed it. Quý vị không cần theo cái vọng tưởng, không nên nuôi những cái vọng tưởng đó thì quý vị sẽ thấy được cái sự thật. All the Buddhist exercises are in order to help you stop feeding the false. Tất cả những cái pháp môn trong Phật giáo mình nó quy tụ lại cái quan niệm là quý vị không nên nuôi dưỡng cái giả. Không cần nuôi nó, không nên nuôi nó, đừng có chạy theo nó, don't chase after it. Okay? Then what is left is the truth that's already
there. Và nếu như quý vị làm như vậy thì quý vị sẽ thấy được cái sự thật nó đã có sẵn đó rồi. That's consistent what is Ru-Jing just said. When there's a false, there's the truth. All you have to do is not grasp at the false, then what's remain is the truth. Theo quan niệm mà bà Nhập Thanh nói là nó có giả thì có thật. Có nghĩa là nếu như có giả có thật cùng một lúc thì quý vị muốn thấy sự thật chỉ cần không chụp vào cái giả là sự thật nó còn lại. So far so good? It is the nature of the ego to like to grasp and to attach. Cái bản tính của bản ngã mình là thích chụp. Okay? Và thích chấp trước. It grasps at things. Thích chụp. It grasps at knowledge. Chụp vào cái tri kiến. Okay? Now, once you reach a state where you can see the truth because you're free from attachments. Khi quý vị tới cái cảnh giới, quý vị thấy được cái sự thật vì quý vị không còn chấp trước nữa. Meaning that you're free from greed, from anger, and from stupidity. That's the standards. Có nghĩa là quý vị sẽ không còn cái tham, không còn cái sân, không còn cái si nữa. Cái đó là cái tiêu chuẩn của cái sự thật. The truth is free from greed, from anger, and from stupidity. Cái sự thật nó không có cái tham sân si. Okay? Then what happens? Then you need to develop kindness and compassion. Thì lúc đó quý vị thấy được cái sự thật rồi thì quý vị phải bắt đầu phát triển cái tâm từ bi. I know that's not on the slide, but exactly what you have to do. Rồi đó là đúng cái việc cần làm như vậy. Why is that? Because once you seen the truth, okay, the two things. Khi mà quý vị thấy được cái sự thật rồi, quý vị có hai khía cạnh. First of all, your wife, your mother are still confused. Okay? Thì vợ, chồng của quý vị, cha của quý vị đó vẫn còn điên đảo. Okay? You need to learn to embrace them. Mình phải bao dung cái vô minh của họ. True knowledge is able to embrace. True wisdom is able to embrace people's faults and stupidity. Cái trí huệ đó, nó có thể giúp quý vị bao dung được cái vô minh. You don't reject them because they are stupid. Mình không có từ bỏ người ta tại vì người ta vô minh. It's called compassion. Kindness and compassion. Đó gọi là từ bi. Is motivated by kindness and compassion. Cái hành động này nó được cái động cơ thúc đẩy cái hành động này là cái tâm từ bi. If you spend your life chasing after the total truth, that truth there cannot be devoid of kindness and compassion. That's what I'm reminding you tonight. Nếu quý vị bỏ cuộc đời quý vị mà chạy theo cái sự thật thì cái sự thật đó nó không thể nào thiếu cái tâm từ bi được.
Is it clear? That's the first part. Okay? You need to learn to deal with the fact that all the people are still confused and you are still amongst them. Mình phải tập cái trí huệ, mình bao dung, mình vẫn còn sống trong cái xã hội, mình còn chung đụng những người khác. Cái còn chúng sanh đó thì mình phải bao dung cái sự vô minh của họ. That's part of true knowledge. True knowledge is in being able to live within stupidity and not let stupidity affect you. Not reject stupidity. Thành ra cái sự thật mà chân chính đó, là mình có thể sống trong cái vô minh mà không có từ bỏ cái vô minh, không có chê bai cái vô minh, không có khinh thường cái vô minh. In fact, you live within stupidity and let stupidity reject you and ridicule you. Cái gì phải trong buồn mà cái gì để cái buồn nó khinh thường cái vị làm, nó coi thường cái vị. And still take it. Okay? And still learn to take the fact that you can't meditate when the music sounds so good. Music, listening to music is a stupid act of stupidity, and yet you need to embrace it. Nghe không? Người nghe nhạc là một cái hành động vô minh. Mình không cần phải dẹp nó, mình chỉ cần tìm cách làm bao dung cái hành động vô minh đó thôi. Isn't that beautiful? So don't tell me that I'm only teaching you about the first half. I'm teaching you about the second half already. Thầy đừng có nói là thầy tuần vừa rồi ấy. You see, I teach you without teaching. Thầy dạy quý vị chưa thấy cái lời dạy của thầy thôi. Okay? Là dạy quý vị cái phần đầu là phải bỏ hết tất cả. Để đơn dạy quý vị ngay phần sau rồi là phải biết bao dung tất cả. Không thể nào phát triển cái trí huệ, cái phi trí kiến này mà không chịu sửa soạn để mà phát triển cái bao dung. I'm teaching you to develop the non-knowledge. But at the same time, I am preparing you so that you are embracing. You can be all embracing after you got it. That's a big picture. That's a big picture. Is it clear? So whose fault is it? If I tell you to do something, you say, no, that's enough. Nên nếu mà thầy nói cái vị làm đi, cái vị nói làm đủ rồi, không làm nữa, thì lỗi ai vậy? Okay? Questions or comments? Because if you have true kindness and compassion, you realize that everything is level and equal. Khi có cái tâm từ bi, tất cả nó đều là bình đẳng. If you hurt me, you cause pain and suffering to me. Okay? It hurts me deeply. But you know what? I know you're doing it because you're hurting to yourself. So my pain and suffering is not more important than your pain and suffering. That's why I can embrace you. You understand that? You don't have to reject them. They're inflicting pain upon you because they're hurting. They cannot get over it. Does it make sense? You don't have to punish them anymore. Be more understanding. Find a way to relieve the suffering instead of complaining about why you're making me suffer so much. Why does the master make me sit so long? Why it hurts so much? Can't you see that I'm hurting too myself?
John is not impressed. He has no compassion and kindness. Yes. Can you see that? Can you see what I'm getting at? I see what you're getting at. If people are inflicting pain and suffering upon you, don't look at yourself. They're doing it because they are suffering. It sounds so sadistic, doesn't it? Then you can be at peace. Quý vị thấy không? Nếu người ta mà làm cái gì đau khổ, làm vì phiền não, thì nó trách người ta. Người ta làm mình phiền não, ta đang đầy đọa mình là tại người ta đáng bị dày vò, người ta đang bị đầy đọa. Nên người ta phải truyền nó lại cho mình. Mình thấy cái khổ người ta nhé. Đó là tâm từ bi. Đừng có trách móc người ta. Yes? Sanding says, it sounds good, but I still prefer spiritual penetration. Just teach me how to have spiritual penetration. None of this mumbo jumbo. Ông này chuyên môn đi thích học thần thông. Hôm nay thầy nói giảng thì nghe ngon lành lắm. Điều tôi vẫn chẳng thà thầy giảng tôi cách mở thần thông chứ còn đừng giảng mấy chuyện là trên trời dưới đất không. Punish, to react, and condemn, and reject is so strong because it's lifetime after lifetime. That's why you have to sit there and say, no, I'm not going to get up. No, I'm not giving up, no matter how much it hurts. Bởi vậy, mình phải cần ngồi đó. Nó đau chừng nào mình mới ngồi chịu trận. Thì lúc đó mình mới thực sự hiểu cái từ bi là cái gì. It hurts so much because you hurt them so much. Don't you get it? Your leg hurts, you have so much pain because in the past you inflicted that kind of pain upon them already. And now they're coming back to do it to you. It's called cause and effect. Don't run away from it. Không cần phải bỏ chạy. Mình nó đau, mình cái chân nó đau, lưng nó đau, tại vì trong quá khứ mình đã làm nó đau như vậy rồi. Bây giờ nó tới nó đòi nợ lại, nó trả nó. Nó mà sợ. So do you tell me, do I have leg pains? Tại quý vị hỏi thầy còn đau chân không? What do you think? Huh? Ginny, what do you think? Do I have leg pains or not? Thành quý vị hỏi thầy đó, thầy còn đau chân không? Quý vị nghĩ sao? Huh? No? No? Do I hear no? Raise your hands. No, one. Do I hear yes? With a smile. Sadistic smile. Yeah? Why? Why do I still hurt? Because it's always going to hurt, but you don't care that it hurts. Out of kindness and compassion. I'm no longer afraid of pain like you are, but I'm still working on my kindness and compassion. I feel so often hitting that this, go away, leave me alone, but they will not. It's called kindness and compassion. To endure it. You understand now? This is the second half. You endure it out of kindness and compassion. The first half, cái phần đầu tiên hết á của cái kinh này á, là quý vị nhìn cái đau, quý vị nó mất luôn cái đau. You look at the pain and it's no longer there. Okay? The pain is a false thought, right, John? It is. Trust me, trust me. But what happens when the pain says, but John, I love you so much? The second half. Okay? The first half, you're supposed to look at the pain until it becomes empty.
I'm tying it all up together for you. This is not theory. You have to sit there until the pain becomes empty. What does it mean becomes empty? Anna, what does it mean that the pain becomes empty during the first half, the first phase of your knowledge? What does it mean? Becomes empty. It's not true. What does it mean it's not true? Jimmy? Not attached. You no longer reject it. Then it's empty, isn't it? You reject it because it's not empty. You say, go away, I don't want you, because you are real. Chị thấy không? Cái phần đầu nó phi cái này là sao? Là ngồi cho cái kìm cái chân cái đầu nó thành không. Cái đau thành không nghĩa là sao? Có nghĩa là quý vị không có còn từ bỏ nó nữa. Hiện bây giờ quý vị từ bỏ nó tại quý vị sợ nó, quý vị nghĩ nó là thiệt. And text says, this is impossible. You understand? You cannot talk. You have to do. Because it's real. You sit there, trust me. Quý vị nói, quý vị nghe. Ngồi đó, cái chân nó bong luôn, cái đầu gối nó bong luôn, cái mông nó bong luôn. You sit there until your knees are about to break, and then your skin on your butt is breaking, and yet you don't do anything about it. Nhưng để mình làm gì hết. You don't go like this. Or you go like this. Or you don't go like this. Do you like another one? Yeah. Another one? See that? It's so real to you. Or another one. What is that again? Oh, sorry, I couldn't hear you. I didn't hear you. And Master says, come for the chanchi, come for the chanchi. What? See that? Not empty. By far, not empty yet. Yeah? It's empty because even if it hurts, you're not bothered by it. This is my masterpiece, and you're not even paying attention. Even if it hurts so much, you're not bothered by it. You recognize it hurts. I'm not saying it doesn't hurt anymore, because it would be a lie. Of course it hurts. But it doesn't bother you. Đương nhiên nó đau. Mình ngồi đó, máu nó không chảy thì sao nó không đau được. Mình nói nó không đau là mình nói láo. Nó đau. Nhưng mình không còn phiền não, không còn sợ nó nữa. Mới gọi là không. Isn't it fantastic? You're so free. You're so free from yourself, from your fear, from your worries. Mình không còn lo, mình không còn sợ nữa. You don't worry if Master is taking advantage of you anymore.
Go ahead, make my day, abuse me. Because I have no fear. Right? Go ahead, insult me. So Master, I get it now. I remember that last I had an example of enduring pain. That even if it hurts so much, it never stopped. I just have to embrace it. So I'm being very stupid, so the pain is going to be there until I embrace it. Yes, and keep embracing it, and then one day, and then becomes not there anymore. The emptiness is not only because you're not attached to it, but actually you have the ability to zap it at that level. If you truly are able to be not attached to it, John, the pain goes away instantaneously. It's no more pain. Nghe cho rõ. Nếu như cái vị thực sự mà có thể mà thấy cái đau nó không, lúc đó không còn đau nữa. Is it clear? Let me spell it out for you. It's no longer any pain. Okay? Yes? I had a situation, deal with the pain like this. I don't know if it's correct or not. You're fighting. That's incorrect. You fighting. No, I'm not fighting. I feel like a half asleep. I still notice it from me. It's like, all of a sudden disappear. Very comfortable. Is that correct or not? No. Yes. Can you able to turn off your pain on and off then? Is that option? Turn on and off. Because there's no self experiencing pain. You shut down the self, it's no more pain. You're fighting to recognize where the self manifests. And when you recognize the self manifesting, you can shut it down just as well. Is it clear? The nerve endings are still there. Vicky, you're not going crazy. It's still there. But you can shut down all those transmissions. Okay? It's still there. You're just not receiving it. What are you going to do? You can send as many telegrams you want. I'm simply not going to open them. What are you going to do? Isn't it beautiful? It's called self-mastery, Jimmy. Self-mastery is because even though you bombard me with unpleasant messages, with threats, okay, with unpleasant, icky stuff, it still doesn't bother me. You cannot affect me. Okay? That's self-control. Tự chủ đó là người ta làm gì làm, mình chặn ngã lại, không có phản ứng, là mình có hoàn toàn tự tại, hoàn toàn tự chủ. Okay? Any questions about that? Okay. And then second half, phần thứ nhì. Okay. All dharmas are level equal. Tất cả mọi cái pháp nó đều là bình đẳng. It means that now you have to choose to experience pain. Before, you run away from it. You run away from it right here. First half. Second half, you have to embrace it. You have to accept pain. You have to experience pain. Cái phần đầu là cái vị của cái tu hành bước đầu đó. Phần đầu là cái vị phải chạy, thấy cái đau, thấy cái khổ, cái vị chạy, tránh nó. Phần thứ nhì quan trọng hơn nữa là cái vị phải chọn cái khổ, chọn
chịu đựng cái khổ, mới thực sự có được cái tâm từ bi. What is compassion, John? Từ bi là cái gì? You think that this is just my craziness that tells you to go and select to have pain? Huh? I know some of you is crossing some of you and say, sadism, masochism, right? Thank you. Well, why? What is compassion? Yes? The prefix doesn't mean with, so you have to suffer with others. Your pain is my pain. You can have mine. Embracing. Cái đau của quý vị là cái đau của thầy. Okay? Is it only talk? It means you have to undergo the same pain before you can say your pain is mine. Right? Otherwise, it's only theory. Your pain is mine, but can you wait till tomorrow? Yeah? Isn't it beautiful? So is the coming the positive effect, are we in little bit by That's when you are able to help. Quý vị thấy cái đau người ta, quý vị mới có thể bắt đầu giúp được. You cannot say, leave me alone. Don't give me your pain. Không thể nào nói là để yên tôi yên thân, để tôi thanh tịnh. Okay? I want to be at peace. Please don't bother me. Okay? You have to say, give it to me. I take it. I carry it for you. Okay? Then, if you know what kind of pain they go through, then you're in a better position to help them. Don't you? How can you, if you are in pain, how can you trust someone and say, let me help you, but don't give it to me, okay? Let's get this straight. Your pain is yours, okay? Don't give it to me. I try my best, but I can go so far. Right? How can you trust people like that? Because I wouldn't trust them. As soon as I see John, says, John, here's my tooth pain. All yours. And if John says, hey, wait a minute. It's not part of the contract. What do? We find a better dentist. Oh, no, that hurts. Who can really help us? Oh, that really You ain't seen nothing yet. Does it make sense? Does it make sense? This is the beautiful thing about the second part. You know why? Because the second part here, all dharmas are level and equal, meaning that there's no end to suffering. How does it mean that? It's not implied. How does it mean that? If it's level and equal, then there's not enough. See, your mindset is on enough is enough. The opposite of that is no enough.
That's infinite. I'll think about it, but you're leaving out some steps. You're leaving out some information that's so I might just pop in my head. Yes? Yes. So if you're able to develop kindness and compassion, then you become one. The one suchness. Cái nhất như đó nó đòi hỏi cái việc có cái tâm từ bi. You one and the same with everyone. Okay? Your pain is my pain. So is his. So is his. Yeah, it's kind of hard right now, but I'm working at it. I still struggle, yes, I admit. Okay? Betcha. Why? Why is it so? Huh? Mình chấp nhận cái đau khổ, mình chạy tới mình không sợ đau khổ, mình gánh cái đau khổ như thế. Mình sẵn sàng chịu đựng cho họ, sẵn sàng giúp họ. Why is that sometimes you have to not so work so hard in some cases? Tại sao có nhiều trường hợp mình phải không nên làm việc quá lố? Because it's called according with conditions. Tại duyên nó chưa đủ. What does it mean? What does it really mean? Let me tell you, you don't know what it means. It means that they don't have enough blessings yet. There's nothing you can do. Cách khác là người ta chưa đủ phước, mình giúp chưa được. Mình phải đợi cho khi nào nó chín mình mới giúp được. You have to wait until they ripen before you can help. Okay? Or you're not capable yet, so you have to be patient, work at it before you help. Hoặc cái phương diện khác, bởi vì chưa đủ sức, là phải kiên nhẫn và phát triển cái khả năng cái đã trước khi mà giúp. Okay? Okay? And then, finally, you don't change and yet accord with conditions. Chẳng biến mà tùy duyên. What does it mean? It means that you're helping. Let me translate into upside down people's language for your sake. That means that you're helping, but on the surface, it appears you're not helping. So they blame you like hell for not helping. Jonathan, why did you read that? Agree with that text? Yes. You're helping, and yet people think you're not helping. Mình không giúp, người ta nghĩ mình không giúp. You ask people, they say, these upside down people, I can swear to you on my mother's grave, he's the most ruthless person there is. He's going to step all over you, he's going to use you, he's going to you, and then he'll spit you out. Because I see in my own eyes, I heard in my own ears. That's called not change and yet accord with conditions.
Yeah, of course not. Of course not. Someday you will. Okay? Any questions or comments? Ai Kiên thắc mắc gì không? Hmm? So he says, for example, the example he says that, I give an example here, maybe John missed that and Tex missed that because you weren't here. I give an example, for example, the other temple when I was under training, they, you maintain your samadhi. You don't talk, you don't smile, you don't look around. So that minimize your outflows. Okay. Thầy kể chuyện, mấy người không có mặt ở đây thầy kể lại cho họ nghe. Mấy người không có mặt ở đây nghe. Là có cái chùa khác thầy tu thì người ta gồng, người ta nói là tôi không có nhìn quanh nhìn quốc, tôi không cười, tôi không mỉm cười, tôi không nhìn ra, tôi chỉ giữ chánh niệm thôi. Whereas our temple, we sit down, we smile, we talk. Okay. Chùa mình vừa ăn, vừa nói chuyện, vừa cười thoải mái. And that's called not changing yet according to condition. Đó là chẳng biến mà tùy ý. What does it mean? You accord the condition because people talk to you. Right, Shanding? Mình á, tùy duyên tại người ta nói chuyện mình phải nói. Right? If people talk to you, you say, don't talk to me. That's not according to conditions. Okay. Người ta nói chuyện với mình quay mà. Yeah. Get back. How could you? Can't you see the sign? Can't you see I'm cultivating? Okay. That's not according to the conditions. Okay. Not change. What's about the part? Not change. Không đổi nghĩa là sao? What does it mean? Not change, meaning that you are in samadhi while talking. Không đổi nghĩa là quý vị đang nói chuyện và đang trong định. You can speak while in samadhi, can't you? Quý vị có thể nói chuyện mà trong định chứ. That's what you're learning at my temple. Cái chùa mình tu là như vậy đó. Mình nói chuyện trong định. Định mới có thể tùy duyên được. You not change meaning you're not disturbed, you're not affected. Mình không bất biến có nghĩa là quý vị không bị cái ngoại cảnh ảnh hưởng quý vị. Mới gọi là định lực. It's called samadhi power. No matter how noisy it is, no matter how exciting it is, you still are unperturbed. You don't change. Mình không bị ảnh hưởng. How do you get there? Làm sao tới đó được? How do you get there? By failing. Because you can't do it the first time. Following week you come again, the same thing's going to happen again. You keep on trying until you no longer change. You don't have to be afraid.
Không có sợ. Huh? Yes. Yes. Yeah, you young man. Noise is okay, like you, but I once lived with a place, people smoke, oh, that's really suffering. Cigarettes. So you have a weakness with the smell. Keep on smelling it until it doesn't bother you anymore. Damage your lungs until even your lungs are damaged, that will not bother you anymore. What's the big deal? The worst thing is, the worst could happen, you die. So what? Huh? Is there anything worse than that, Hashanding? You die because of lung cancer? You die. We all die anyway. That's what I think. What are you afraid of? What's the worst could happen? You can't avoid it. You die. Sooner or later. You all die. Might as well eat it up. Might as well have fun. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so the two different approaches. One approach is that no, I'm going to have my outflows. Okay, that's fine. The other approach is that I know I'm having outflows, but I'm minimizing it. I'm chopping it out. I'm chopping it out. I'm chopping it out. So on the surface, they say, this is cultivation. This is scattered. Excuse me? Excuse me. Because you're doing under my supervision. Yes, I know, when I'm not there, John says, let me tell you another joke. You hear about the dumb blonde and the three Polish guys. And his objective is to make sure that you get, you have a good big laugh. And he says, see, I moved her already. We're working at it. We let John have his way, but one day he's going to tell us a joke and say, he said, oh, you God. Oh, you God. Oh, it is so funny, John. Ha, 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 ha. I want to hear it. Okay? Isn't it beautiful? Different approaches, not only one way. But my inclination is kindness and compassion. This part, you can do with the chanti. I teach you the technique to empty everything else. Okay? That's the easy part. This part is very hard. It's very hard. It's so hard. Because it is infinite. This, you only have to deal, the first half you only deal with yourself. Second half you have to deal with all the living being selves. Meaning Anand, Tex, Sandeep, Jimmy, the monster, the Korean, that's scary. Okay? You have to deal with all those. It's fascinating. It's fascinating. That's why you need to have not change and yet accord with conditions. Does it help a little bit, Tex? And how beautiful it is? Is it worth the drive? Okay?
He's speechless. The master can be so stoop so low, just for approval. See now, you agree with me, Mahayana is so fascinating. Ví dụ quý vị mới thấy, phải đồng ý với thầy là thấy cái tu Đại Thừa nó thú vị dễ sợ, nó vô tận. Nó vô tận. Cái phần đầu á, là mình chỉ cần không cái thằng ngã thôi là mình xong chuyện rồi. Đó là A-la-hán Bích Chi Phật. Sau cái Đại Thừa là mình phải đối phó với tất cả hàng ngã của tất cả chúng sanh. Nó vô tận. Thú vị vậy đó. Okay? And that's when you can truly remove fear. Lúc đó mình mới thật sự mình bỏ được cái sợ. No more fearful. Không có gì phải sợ hết đó. Yes. Protecting. You do martial arts. That's protection. No need to do that. You can bite me, but you're going to hurt. That's why we do chant, so that we can take a beating. You cannot help people unless you allow them to beat you. That's how you experience the pain. Is it clear? Bởi vì mình phải cần, mình không còn sợ sệt nữa. Bởi vì quý vị phải cần tu cái thiền thất, tại vì quý vị tập chịu đựng cái đau, chịu đựng bị đánh. Nó không còn sợ nữa. Mình muốn giúp người ta, mình phải thấy thực sự biết cái đau đớn của người ta ở chỗ nào. Mình chỉ nhẫn chịu cái đánh của người ta. Okay. So I see you stay on for the meditation, right? None of you are going home, right? That's after 2 hours. This is why I want to get this commitment from you before I. It hurts when you're so ungrateful. Such a fantastic lecture after 2 hours. Everyone said, yeah, I want to cultivate Mahayana. Yeah, this is Mahayana. I'm Mahayana for life. And I said, will you stay on